This modified truck is my only home. No rent, no mortgage, just for wheels and the open road. Today, I've just arrived in Da Nang, one of the most beautiful coastal cities in Vietnam, and this beach is going to be my backyard for the next 7 days. First thing first, food. To truly experience a place, you've got to eat like a local. I headed straight to the local market to grab some fresh seafood. The energy here is unmatched, and everything is literally straight out of the ocean. Gại đi. Không ít thôi. Ký là bao nhiêu tiền ta? 120. Ký 120 à? Mua một cái sò nữa hả? Không còn không nghe sao? Không thấy vậy. Dạ. Mà ngon không cô? Ngon lắm cô kia luôn. Do cái này con không biết. Chỉ có lượt trao. Lượt cái nâu trao. Các bé này nó đã giỏi về nghề rồi, các bé có năng khiếu rồi, mình phải chiều theo. Không mua ốc, mua mật ong. Giờ không có mua rau muống. Rau muống này mua gì bỏ rồi cô? Rau muống này mua gì bỏ cô? Rồi, tối nay là mình ngủ ở đây đây. Ngủ quanh định bắt có vịt. Collab cùng bắt có vịt. Ngủ này luôn à? Không nào rồi đất à? Back at the campsite, it's time to set up home base. There's something magical about parking your house just steps away from the sand. This is my living room for the week. Before cooking, a quick dip in the ocean is mandatory. Washing off the dust from the road and just letting the waves take all the stress away. Có bè 8 rồi ở đây.
As the sun goes down, the kitchen opens. Tonight's menu is simple but luxurious. Fresh seafood cooked right by the beach. Who needs a 5-star restaurant when you have a view like this? Đây với đình bác cũng có gì. Mà ra không chịu đừng gái cần đấy. Giờ dân Dũng nè. Thôi xách vô đây được mấy? Tắt đẻ đi anh, nó xách mỏng hẳn này. Thì đây là mảng là như nè. Thì cái nướng là phải khô khổ đi mới ngon nhé. Mà nướng em nướng ngon lắm. Anh nấu nồi cánh xanh lè ngon. Xí này bác nấu thêm. Cái này là trọng vạn. Cái gì? Gạ nó rau muống. Đụng mình ăn đâu mình sát nói với mình sát nhiều quá dữ ấy bác hề. Bác em đổ nước qua này để lát cái thất vậy. Có xe không? Không, dân bổ cũng đi nha, dân bổ mới đi luôn. Chỉ có mà bận việc nó không đi rồi. Ok. Rồi. Cho bác đổ qua đi bác. Ăn nó đã sáng đó nhận nắng. Giờ mình sát sáng quá xin nguội. Eating good food, listening to the crashing waves. Moments like this make every hardship of the van life totally worth it. But the free life isn't just a vacation. Back inside my cozy mobile home, it's time to clock in. Being a digital nomad means my office changes every week, and tonight, I'm working to the sound of the ocean.
Time to call it a night. Falling asleep to the rhythm of the tide. Good night from Da Nang.